có thêm một ngày mới biết thế nào là yêu. Một ngày trôi qua vội vã nhưng trong em rất nhiều điều, những suy nghĩ trong anh cứ lớn lên từng phút, cứ lớn theo từng ngày khi anh được ấm áp bên em. Những suy nghĩ trong anh giờ đang chia làm hai, một nửa trong anh từng nghĩ chúng ta sẽ bên nhau trọn đời. Nhưng lỡ nếu một ngày em nói lời chia tay sẽ thế nào đây, hay sao thế nào đây, hãy để cho anh được yêu em trong từng suy nghĩ. Dù là từ từ thôi nhưng anh cũng thấy vui rồi, nói chi em thì yêu không cần nói, chỉ cần em thôi anh nghĩ cũng đủ rồi. Khi anh cần mơ một mình người ngẩn ngơ, chúng ta sẽ được sống trong ngôi nhà đầy trang tơ, có khó không ngờ vời nhà xuân thơ để xa xôi. Xin được sự giấc mơ hơn cho suy nghĩ anh mà thôi.